Bạn có bao giờ cảm thấy bị kẹt trong những suy nghĩ về ham muốn, những cảm giác mà dường như không thể dứt ra được, dù biết rằng chúng đang kéo bạn ra xa khỏi cuộc sống an yên và hạnh phúc? Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá những bài học quý giá từ Phật giáo, hướng dẫn bạn cách làm chủ và vượt qua ham muốn tình dục, sắc dục và những cảm xúc khó kiểm soát. Điều này không chỉ giúp bạn có một tinh thần sáng suốt, tập trung mà còn giúp bạn tìm lại sự bình yên trong chính tâm hồn mình. Vị sư trụ trì mà chúng tôi sẽ kể về trong video là người đã đi qua hành trình gian nan này, và nhờ vào sự tu tập và hiểu biết sâu sắc về Phật Pháp, ông đã tìm ra những cách thức để giải phóng tâm trí khỏi những ràng buộc của sắc dục. Những câu chuyện thực tế và lời dạy của ông sẽ giúp bạn nhận ra những giá trị không thể đo lường trong cuộc sống. Nếu bạn đang gặp khó khăn trong việc kiểm soát những suy nghĩ tiêu cực hoặc bị cuốn vào cảm giác tội lỗi, video này sẽ mang lại cho bạn những câu trả lời bạn cần. Hãy theo dõi đến cuối để hiểu rõ cách các bài học này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Bài học 1. Chấp nhận và không phán xét suy nghĩ của mình. Đức Phật từng dạy rằng tất cả mọi thứ trong cuộc sống đều bắt đầu từ tâm trí. Khi ta chấp nhận sự tồn tại của những suy nghĩ ham muốn mà không phán xét, không cho chúng quá nhiều sức mạnh, ta sẽ dễ dàng vượt qua chúng hơn. Vị sư trụ trì mà chúng tôi kể về trong video đã trải qua nhiều năm tu hành, và ban đầu, ông cũng phải đối diện với những cảm xúc này. Thay vì chống lại hay chối bỏ, ông học cách quan sát suy nghĩ một cách bình thản, như thể đứng bên bờ sông và nhìn những chiếc lá lướt qua dòng nước. Những ham muốn, khi không bị đẩy lùi, sẽ tự nhiên trôi đi mà không gây xáo trộn cho tâm trí. Trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta thường cảm thấy áy náy hoặc tội lỗi mỗi khi xuất hiện những suy nghĩ không mong muốn. Tuy nhiên, bằng cách học cách chấp nhận chúng mà không phán xét, bạn có thể giải phóng năng lượng tiêu cực và giữ cho tâm trí bình an. Thử thực hành điều này mỗi khi bạn nhận ra sự hiện diện của những cảm xúc mạnh mẽ và tự hỏi liệu chúng thực sự có đáng để bạn bị cuốn theo hay không. Nếu bạn đã từng trải qua những giây phút khó khăn này, hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận và đừng quên nhấn like nếu bạn cảm thấy bài học này hữu ích. Bài học 2. Thay thế suy nghĩ tiêu cực bằng suy nghĩ tích cực. Thay vì để tâm trí bị điều khiển bởi những ham muốn, một cách hữu hiệu để chuyển đổi năng lượng là tập trung vào những suy nghĩ tích cực và ý nghĩa. Vị sư trụ trì đã chia sẻ rằng, trong những thời khắc ông cảm thấy tâm trí mình bị cuốn vào vòng xoáy của sắc dục, ông liền tập trung vào lòng biết ơn và tình yêu thương. Ông nghĩ đến những người thân yêu, những học trò đang cần ông và những mục tiêu lớn hơn trong cuộc sống mà ông theo đuổi. Ông kể về một câu chuyện đầy cảm động trong thời gian làm trụ trì. Một lần nọ, khi ông bắt đầu cảm thấy sự xuất hiện của những suy nghĩ không mong muốn, ông đã chọn thiền định về lòng từ bi. Ông nhắm mắt lại và tưởng tượng bản thân mình gửi tình yêu thương và lòng tốt đến tất cả mọi người xung quanh, từ những học trò, bạn bè đến cả những người xa lạ. Điều này giúp ông nhanh chóng chuyển hướng tâm trí và tạo nên một nguồn năng lượng tích cực, mạnh mẽ. Bạn cũng có thể thực hành điều này. Mỗi khi nhận ra những suy nghĩ tiêu cực xuất hiện, hãy dành thời gian nghĩ về điều gì đó tích cực, một mục tiêu lớn, một người bạn quý mến, hoặc một điều bạn biết ơn trong cuộc sống. Bài học 3. Tập trung vào sự phát triển bản thân và mục tiêu dài hạn. Lý do nhiều người cảm thấy khó kiểm soát ham muốn là vì họ không có đủ mục tiêu hoặc định hướng rõ ràng trong cuộc sống. Sư trụ trì đã kể lại rằng, ông từng giúp đỡ một thanh niên trẻ đến chùa để tìm cách thoát khỏi vòng xoáy của sự mê hoặc tình dục. Sau khi trò chuyện, ông khuyên thanh niên ấy lập ra một kế hoạch dài hạn về những gì anh ta thực sự mong muốn đạt được trong cuộc sống. Khi thanh niên ấy tìm ra được mục tiêu cá nhân rõ ràng, những suy nghĩ tiêu cực về ham muốn đã dần bị đẩy lùi. Ông dạy rằng khi bạn có những mục tiêu tích cực, bạn sẽ dành hết thời gian và năng lượng để thực hiện chúng, và như vậy, những ham muốn tầm thường không còn chỗ để nảy sinh trong tâm trí bạn. Đặt cho mình những mục tiêu nhỏ như cải thiện sức khỏe, học hỏi một kỹ năng mới, hay thậm chí là tập trung phát triển sự nghiệp, và bạn sẽ nhận ra rằng mình đang tiến bộ từng ngày và những cám dỗ trước đây trở nên mờ nhạt. Bài học 4. Rèn luyện khả năng tự kiểm soát trong cuộc sống hàng ngày. Tự kiểm soát không chỉ áp dụng trong các vấn đề lớn mà còn phải được rèn luyện trong những hành động nhỏ hàng ngày. Sư trụ trì đã kể về việc ông tự rèn luyện sự kiểm soát từ những thói quen đơn giản như tuân thủ thời gian thức dậy hàng ngày, kiểm soát chế độ ăn uống và tránh xa các tác nhân gây phân tâm như mạng xã hội. Những việc nhỏ này khi được thực hiện đều đặn sẽ giúp bạn phát triển sự tự chủ mạnh mẽ hơn và dễ dàng vượt qua những thách thức lớn như ham muốn tình dục. Bài học 5. Xây dựng môi trường xung quanh tích cực.
Chúng ta không thể sống một mình và không bị ảnh hưởng bởi những người xung quanh. Vị sư trụ trì luôn nhấn mạnh tầm quan trọng của việc chọn bạn bè, đồng nghiệp và những người bạn đồng hành đúng đắn trong cuộc sống. Ông chia sẻ về việc ông từng hướng dẫn một thanh niên rời bỏ nhóm bạn có thói quen sống phóng túng và tìm kiếm những người bạn mới, những người có mục tiêu tương đồng với sự tu tập của anh. Bằng cách bao quanh bản thân với những người tích cực, chúng ta có thể tạo ra một môi trường hỗ trợ lẫn nhau trong hành trình loại bỏ những suy nghĩ và ham muốn không lành mạnh. Nếu bạn đang gặp khó khăn trong việc tìm kiếm những người bạn tích cực, hãy nghĩ đến việc tham gia vào các nhóm cộng đồng, các tổ chức từ thiện hoặc các lớp học liên quan đến phát triển bản thân. Bài học 6. Thực hành lòng biết ơn để chuyển hóa tâm trí. Một trong những công cụ mạnh mẽ mà vị sư trụ trì đã dạy để vượt qua ham muốn là lòng biết ơn. Khi tập trung vào những điều bạn đã có thay vì những điều bạn thiếu, bạn sẽ giảm bớt sự khao khát và ham muốn không lành mạnh. Sư trụ trì kể lại rằng, mỗi buổi sáng ông đều dành vài phút để cảm nhận lòng biết ơn về những điều giản dị nhất. Không khí trong lành, một ngày mới đầy hứa hẹn và những mối quan hệ đáng quý trong cuộc sống. Hãy thử thực hành điều này hàng ngày. Mỗi khi cảm thấy bị cuốn vào những suy nghĩ không mong muốn, hãy dừng lại và nghĩ về những điều tốt đẹp trong cuộc sống mà bạn đang có. Điều này không chỉ giúp bạn giải tỏa tâm trí mà còn giúp bạn trở nên tích cực và hạnh phúc hơn. Qua những bài học từ vị sư trụ trì, chúng ta đã hiểu rõ rằng vượt qua ham muốn tình dục và sắc dục không phải là điều không thể. Bằng cách chấp nhận suy nghĩ của mình, thay đổi chúng bằng những tư tưởng tích cực, tập trung vào mục tiêu, rèn luyện tự kiểm soát, xây dựng môi trường xung quanh tích cực và thực hành lòng biết ơn, chúng ta có thể giải phóng tâm trí khỏi những ràng buộc này. Hãy nhớ rằng, hành trình này không diễn ra một sớm một chiều, nhưng nếu bạn kiên trì, kết quả sẽ đáng giá. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên để lại ý kiến của bạn và nhấn like để lan tỏa thông điệp này đến nhiều người hơn.